Ai trong số chúng ta cũng đều ước muốn mình có cuộc sống sung túc, thành công và giàu có. Vậy người thành công và giàu có những đặc điểm gì? Hôm nay, Tuân cùng các bạn cùng chia sẻ chủ đề này, bí quyết mình luôn để ở cuối video này nha. Người giàu có không phải là người kiếm tiền giỏi, vì có rất nhiều người kiếm được nhiều tiền, nhưng họ không giữ được tiền. Người giàu là người biết giữ tiền và biết cách chi tiêu hợp lý và kiếm tiền rất giỏi. Người giàu là người sẵn sàng cho đi những gì mà họ có và nhận về những gì mà họ mong muốn. Đây là hai điểm khác biệt đầu tiên mà chúng ta sẽ thấy ở người thành công và giàu có. Vậy nên, có nhiều người áp dụng cách đi tắt, đón đầu là chơi với người giàu có để họ mang lại lợi ích cho mình. Đó là tiền bạc. Nhưng đây là suy nghĩ chưa đúng. Chúng ta nên hiểu người giàu là người có nhiều tiền, thì họ là vua săn tiền. Vậy, ai từng nghĩ kết thân với người giàu để săn tiền của họ? Đây là một suy nghĩ sai lầm nhất trong cuộc đời này. Cho nên, hãy đến gần người giàu để học cách làm giàu của họ. Không phải đến gần người giàu để lấy tiền. Mà muốn đến gần với người giàu, người thành công thì chúng ta phải là người cống hiến. Chúng ta phải cho đi những gì mình có như kiến thức, chuyên môn, kinh nghiệm và thời gian, vân vân, may thì chúng ta mới nhận được cái mình mong muốn. Vì mọi cuộc chơi trên thương trường là sòng phẳng. Người giàu, họ không có trách nhiệm phải dạy cho chúng ta những giá trị mà họ đúc kết được để giàu có. Vậy cái họ đúc kết được đó là gì? Đó là cái tâm. Cho nên, thứ mà chúng ta nhận được cực kỳ quan trọng. Đó là tâm thức. Tâm thức của người giàu, nó khác xa so với số đông còn lại. Và bạn gần người giàu, bạn học được tâm thức của họ. Không phải ngẫu nhiên họ giàu, mà họ có tâm cực kỳ tốt. Theo nghiên cứu trên của tập đoàn Spectrum được thực hiện trên 132.000 người có tài sản trên 25 triệu đô la ở Mỹ, 87% các nhà đầu tư giàu có nhất nói rằng làm việc chăm chỉ là một yếu tố giúp họ có được tài sản và trở nên thực sự giàu có. Trong khi đó, có 78% người giàu tin tưởng rằng yếu tố giáo dục quyết định thành công của họ. 63% cho rằng chấp nhận rủi ro đóng một vai trò lớn trong việc trở nên giàu có của họ. Theo những người này, phải có gan thì mới có thể làm giàu được. Một số yếu tố khác cũng được nhắc đến bao gồm tiết kiệm với tỷ lệ 59%, thừa kế 30% và may mắn với tỷ lệ 53%. Theo đó, hơn một nửa người được hỏi đều cho rằng tiết kiệm là yếu tố quan trọng giúp họ trở nên giàu có. Tuy nhiên, họ cũng chỉ ra nhiều cách tiết kiệm nhưng không phải là chỉ biết giữ khư túi tiền của mình. Tuân cùng các bạn chia sẻ cách tiết kiệm của những bậc thầy này ở video sau. Trong số 132.000 người có tài sản trên 25 triệu đô la ở Mỹ của nghiên cứu này, có đến 30% tiết lộ rằng sự giàu có của họ đến từ thừa kế ở nhiều dạng như đất đai và các loại tài sản khác. Điều đó có nghĩa là 70% còn lại đều tự mình gây dựng nên sự nghiệp. May mắn cũng là một yếu tố quan trọng quyết định thành công của 53% người tham gia nghiên cứu này. Trên thực tế, thay vì ngồi đợi may mắn tìm tới, chúng ta cũng có thể tự tạo ra vận may cho bản thân mình như biết nắm bắt thời cơ, tìm kiếm thêm cơ hội. Như vậy, tỷ lệ thành công của bạn sẽ cao hơn rất nhiều. Có 95% các triệu phú tự lập nghiệp nên mà có cho rằng được mọi người yêu mến là yếu tố quyết định thành công của họ, còn 94% trong số họ cho rằng việc hạn chế buôn chuyện, tám chuyện. Bởi theo họ, điều này sẽ khiến người khác không thích họ hoặc đôi khi còn phá hủy các mối quan hệ. Bên cạnh đó, có đến 86% triệu phú tự thân lập nghiệp cũng né tránh việc giao du với những người không thích họ. Vậy, muốn có vận mạnh tốt, chúng ta hãy sửa lại cách nói chuyện của mình. Đừng bao giờ nói nhiều về tính xấu của người khác, vì những điều đó không ảnh hưởng đến kinh tế nhà bạn, và vì bạn và tôi chưa chắc đã tốt hơn họ. Đừng bao giờ phán xét về gia cảnh của ai đó, vì sự giàu nghèo của họ không liên quan gì đến bạn. Đừng bao giờ có lời nói làm tổn thương người khác, vì luật nhân quả luôn tồn tại. Đừng tùy tiện nổi giận với người khác, không phải họ đang nợ bạn, mà có lẽ chính là bạn đang nợ họ. Và có thể đến lúc chính chúng ta phải trả cái nợ đó. Đừng bàn luận nhiều về cách hành xử của người khác, vì có thể họ chính là chiếc gương của bạn và tôi, nhờ tấm gương đó mà chúng ta nhận ra những thiếu sót của mình. Đừng bình phẩm xấu về ai đó, vì có thể người nào đó cũng đang nói về bạn.
Đừng giải thích nhiều về một sự việc nào đó, vì có thể càng giải thích thì vấn đề lại trở nên rắc rối hơn. Khi nói chuyện với người có vận mệnh tốt, bạn sẽ thấy họ rất biết lắng nghe, thường không ngắt ngang câu chuyện của người khác. Đôi khi họ phải nghe cả những lời thô lỗ, nhưng họ vẫn giữ được thái độ điềm đạm ôn hòa. Đó là tất cả nội dung mình chia sẻ ngày hôm nay. Hy vọng tôi cùng các bạn sẽ thấy mọi điều đến với mình luôn hoan hỷ. Mỗi ngày làm một việc tốt, cho chính mình và cho cả cộng đồng. Vậy, để có cuộc sống sung túc, thành công và giàu có, thì điều mình cần phải luôn nhớ. Một, hãy luôn mãi là người học tập suốt đời, học ở trường, học từ bạn bè, học từ những người thầy và tự học qua sách báo hoặc học từ những trải nghiệm của chính trong cuộc sống hàng ngày. 2. Luôn luôn làm việc chăm chỉ, làm việc bằng chữ tâm từ những công việc hiện mình đang có. Từ đó tạo ra cơ hội cho chính mình. 3. Biết cách quản lý tài chính, chi tiêu hợp lý và biết nắm bắt, tận dụng cơ hội để phát triển. 4. Làm chủ chính bản thân mình. 5. Luôn là người hoan hỷ, giữ năng lượng tích cực để vượt qua mọi thử thách của cuộc sống và trả lời được ngay câu hỏi cho chính bản thân mình. Ai là người muốn bạn thành công nhất? Cảm ơn các bạn đã luôn lắng nghe.